Trời nóng chán ăn. Nếu muốn ăn xiên, bạn không cần phải ra ngoài mua nữa. Làm điều đó ở nhà. Sạch sẽ và hợp vệ sinh. Một nồi lẩu quá mãn nhãn. Đầu tiên, cho lượng nước vừa đủ vào nồi. Chìa khóa để món ăn ngon là thêm túi. Gói nấu ăn căn tâu kiểu Nhật này dùng được cho 4 người ăn. Bạn không cần bất kỳ gia vị nào khác. Luộc cà rốt trong 10 phút. Thêm một số xiên bạn thích. Nấu trong 5 phút và phục vụ. Dễ làm, còn ngon hơn quán ven đường. Phải có để xem phim truyền hình. Bạn cũng nên làm cho gia đình của bạn.